안녕하십니까. 베트남인을 위한 종합한국어 6을 함께 공부하고 있는 강유리입니다. 반갑습니다. 흥센입니다. 벌써 10과이네요. 강 선생님 학교에 다녔을 때 혹시 역사를 좋아하셨나요? 네, 저는 역사를 정말 좋아했는데요. 아, 국사, 세계사 할 것 없이 즐겁게 공부했던 기억이 나네요. 물론 외워야 할 것은 많았지만요. 저도 역사에 관심이 많은데요. 특히 베트남과 한국은 비슷한 역사가 많은 것 같아요. 네, 맞아요. 슬픈 역사이기는 하지만요. 네. 자, 오늘은 한국의 역사를 주제로 함께 공부해 보겠습니다. 네, 먼저 주제와 관련된 어휘를 공부해 보겠습니다. 시대 관련 어휘들을 보실 텐데요. 선사시대라는 말이 있어요. 선사라는 말은 사가 역사의 사자예요. 그래서 역사의 앞에 오는 시대, 그러니까 역사가 없었던 시대를 이야기합니다. 선사시대를 보시면은 몇 개로 나누어서 이야기할 수가 있는데요. 우리 단어에 소개된 이런 단어들이 나와 있죠. 그래서 어떤 도구를 썼느냐에 따라서 구석기 시대, 신석기 시대, 청동기 시대, 철기 시대 이렇게 나누어서 구분하고 있습니다. 자, 그 다음부터는 글이 생겨나고 역사를 기록할 수 있게 됐어요. 그 다음부터는 역사시대라고 이야기를 하는데요. 역사시대를 구분할 때는 이런 단어들을 쓰고 있습니다. 그래서 이제 고대가 제일 먼저 오게 되겠고요. 그 다음에는 중세, 그리고 근대, 그리고 우리가 지금 살고 있는 또는 지금과 굉장히 생활 양식이 비슷한 때를 모두 포함해서 현대라고 이야기합니다. 어떤 곳에 따라서는 뭐 중세와 근대 사이 또는 근대를 두 개로 나누어서 그 근세라는 말도 함께 쓰기도 해요. 자, 이런 말들을 쓰기는 하지만은 사실은 그 각각 나라의 역사를 이야기할 때는 보통 우리가 나라의 이름이라든지 아니면은 그때 왕조의 이름으로 역사시대를 구분해서 이야기하기도 합니다. 뭐 고대시대 같은 곳을 보면은 한국에서는 뭐 고조선이 있었던 때라고 고조선이란 나라가 있었던 때를 이야기하거나요. 아니면은 우리 베트남 같은 경우에는 제가 써왔는데 뭐 홍방왕조 맞나요? 라든지 이런 또는 뭐 응오왕조가 나오기 전까지를 고대시대라고 한다고 해요. 자, 그러면 다음 어휘는 역사 개관 관련 어휘를 보실 텐데요. 개관이라고 하는 것은 이렇게 자세하게 보지 않고 그 전체를 대강 볼 때를 개관이라고 이야기합니다. 그래서 먼저 여러분 건국하다라는 단어가 있는데 나라를 세우다라는 말이죠. 그래서 자, 제가 여기다 한번 써볼게요. 먼저 나라를 세웁니다. 건국을 하게 돼요. 자, 그 다음에는 나라를 세웠으면 그 나라에 누가 이제 대표라든지 나라를 다스리던 사람이 있겠죠. 이렇게 다스린다라는 것을 통치하다라고 해요. 자, 건국하고 누군가가 나라를 다스리면서 통치를 하게 되죠. 자, 그 다음에 옛날에는 다른 나라까지 차지하기 위해서 전쟁이나 싸움을 하게 되는 경우가 많았어요. 전쟁이나 싸움을 하게 되면 뭐 이기는 쪽도 있겠지만은 지는 쪽도 있겠죠. 그래서 나라라든지 왕조가 없어지게 되는 싸움에서 져서 망하게 되는 것을 패망이라고 합니다. 어느 나라에나 이런 역사들이 있을 거예요. 자, 패망해서 나라를 잃어버리게 돼서 그 이긴 나라, 다른 나라의 아래에 속하게 되거나 밑에 들어가게 되면은 그런 땅이 되는 것을 우리가 식민지라고 합니다. 자, 한국도 또 베트남도 이런 식민지가 됐었던 슬픈 역사가 있죠. 자, 그리고 식민지가 됐다가 이제는 다시 자기의 나라를 찾아서 독립을 하게 된 독립국가가 되었는데요. 독립하다라고 하죠. 자, 그래서 뭐 우리나라는 언제 건국을 했고요. 누가
통치해서 다스렸습니다. 그리고 뭐 전쟁이라든지 무엇 때문에 나라가 패망하게 되어서 어떤 나라의 식민지가 된 적도 있었어요. 그런데 몇 년, 몇 월, 며칠에는 다시 독립을 해서 나라를 찾았습니다. 이렇게 해서 역사의 개관을 이야기할 수가 있을 거예요. 한국은 1945년에 일본으로부터 독립을 해서 8월 15일이 그 독립을 기념하는 광복절이라고 해서 많은 사람들이 축하하고 기념하고 있어요. 자, 그 다음에는 단어를 보시면 전쟁과 관련된 어휘들을 함께 공부해 볼 텐데요. 어느 나라에나 전쟁의 역사는 다 있을 거라고 생각을 해요. 사람들이 그 아주 옛날부터 끊임없이 그리고 지금까지도 전쟁을 해오고 있죠. 전쟁을 하는 이유는 여러 가지가 있어요. 어떤 종교적인 문제도 있었고요. 사상이나 이념에 대한 문제도 있었고, 아주 옛날에는 그 다른 나라의 땅을 빼앗기 위한 전쟁을 많이 했는데요. 물론 지금도 하고 있는 곳도 있지만요. 다른 나라의 땅을 우리가 그 나라의 땅, 그 나라의 통치권이 미치는 땅을 영토라고 합니다. 여기 단어에 나왔네요. 자, 그래서 다른 나라의 영토를 내가 가지고 싶어. 그럴 때 그 나라에 들어가겠죠. 근데 허락도 없이 불법으로 들어가게 됩니다. 그런 말을 쳐들어가다라고 해요. 써볼게요. 이쪽에다가 먼저 쳐들어가다라고 하는데 똑같은 말이 있어요. 여기에 침략하다라는 말이 있는데요. 똑같은 뜻으로 쓰이기도 합니다. 불법으로 다른 나라의 마음대로 들어가는 거예요. 이제 전쟁이 그때부터 시작되게 되는 거죠. 그래서 침략하다라고 해요. 네, 침략을 하게 되면은 이제 그 나라 땅에 들어가서 자리를 잡고 있게 되는데, 그것을 점령을 하다라고 해요. 그 나라에 들어가서 자리를 잡아요. 점령을 합니다. 자, 그 다음에는 그 나라에 이제 아까 통치하다 배웠죠. 통치를 하게 되죠. 그 나라에서 통치를 하고 다스리게 되는 것을 우리가 지배를 하다라고 해요. 지배하다. 자, 그래서 전쟁이 나게 되면은 쳐들어가다가 죄송해요. 여기 하나 빠졌어요. 쳐들어가고 그 다음에 똑같은 말 침략을 해서 그 땅을 점령을 하고 그 다음에 그 땅을 지배를 하게 되겠죠. 이거는 이제 전쟁을 일으킨 곳이 하게 되는 거고요. 반대로 내가 이런 것을 받게 되면, 피해를 받게 되면은 침략을 당하다라는 말을 할 수 있겠어요. 여기 나왔네요. 침략을 당하게 되고 그 다음에 점령을 마찬가지로 당하게 돼요. 여기는 하다만 나와 있는데 점령도 당하다를 쓸 수 있고요. 그 다음에 지배도 당하다 쓰고 받다도 쓸 수 있습니다. 자, 그 다음에 계속해서 여기 계속 제가 쓴 말들이 나오는데 다시 한번 보세요. 침략하다, 쳐들어가다, 똑같은 말, 그리고 점령을 하고 그 다음에 지배를 하게 되죠. 자, 계속해서 역사적 사건 관련 어휘들을 볼 텐데 중요한 말로 혁명이라는 말이 나와요. 혁명은 사회의 기본의 질서라든지 제도를 완전히 새로운 것으로 만드는 것을 혁명이라고 해요. 굉장히 갑자기 천천히 일어나는 것이 아니고요. 어느 날 갑자기 새로운 것을 완전히 바꾸는 것을 이렇게 이야기하죠. 그래서 혁명은 일어나다라는 표현을 씁니다. 자, 또 하나 역사적으로요. 전쟁도 그렇고 또는 그 나라가 바뀌거나 할 때 그 나라의 정치적인 권력이 바뀔 때 그런 일들이 많이 일어나곤 했어요. 그래서 정치의 권력, 힘을 가지게 되는 것을 정권을 잡다라고 합니다. 똑같은 표현으로는요, 이런 집권하나도 비슷한 표현으로 많이 쓰고 있어요. 자, 오늘 역사 관련 어휘들은 여기까지 보겠습니다. 그럼 흐엉센 선생님과 함께 연습해 보시기 바랍니다. 네, 이제 10과이네요. 강 선생님의 설명은 잘 들으셨어요. 역사에 관련 참 많은 어휘를 알게 되셨지요. Chúng ta có nhiều từ ngữ liên quan đến lịch sử phải không các bạn?
các bạn được học về các cái triều đại, các bạn được học về quá trình xây dựng nước và rất là nhiều cái từ liên quan đến lịch sử. Vậy thì nói về lịch sử có một khái niệm chúng ta không thể bỏ qua nữa, đó là 건국신화. 건국신화 là gì các bạn? Các cái câu chuyện thần thoại về dựng nước phải không các bạn? Thì chúng ta đã chắc là bắt đầu học tiếng Hàn thì các bạn đã biết cái Thanh Quân Sinh Hoa rồi. Vậy thì để chúng ta giải thích với người Hàn cái Conquest-Sinh-Hoa của người Việt Nam thì chúng ta sẽ nói gì các bạn? Một cách phiên âm thôi phải không các bạn? Lạc Long Quân và Âu Cơ. Lạc Long Quân, Âu Cơ, Sinh Hoa. Các bạn có thể gọi như vậy. Và nếu như trong cái Conquest-Sinh-Hoa của người Hàn chúng ta có Thanh Quân, chúng ta có Horang Y với Dung, thì các bạn cũng có thể tương tự, các bạn kể về Lạc Long Quân, nói về Âu Cơ, nói về bọc trăm trứng, cũng như là nói về cái sự tích để cho ra đời cái dòng dõi con rồng cháu tiên của người Việt. Đó là những điều mà chúng ta có thể áp dụng khi chúng ta nói về lịch sử của đất nước. Ngoài ra những cái từ ngữ thì các bạn cũng có thể nói về lịch sử của nước mình, một cái lịch sử mà có rất là nhiều điểm tương đồng với Hàn Quốc về việc bị thung chi hà tá, chúng ta bị thống trị, chúng ta bị xâm lược, chim dắt hà tá, hoặc là chúng ta có những cái từ ngữ mà cô Cang đã cùng lướt qua với các bạn rồi đấy. Chúng ta bị đô hộ bởi 식민지, bởi Nhật Bản, bởi Trung Quốc, vân vân. Thì chẳng hạn như các bạn có những cái nội dung mà nói về lịch sử nước mình, chẳng hạn như các bạn nói France, nói về cái thời kỳ mà chúng ta bị Pháp đô hộ phải không các bạn? France, Napoleon xâm xè. Thì Napoleon đời thứ 3 đã bắt đầu cái việc cai trị nước Việt Nam của chúng ta như thế nào? Chúng ta có từ không chót hà tá, không chót hà quốc. Bắt đầu từ đâu các bạn? John Payback, 58년, Đà Nẵng. Bắt đầu từ Đà Nẵng đã bị không chót hà tà, rồi bị tiếp theo là Sài Gòn. Đây là những cái cách phiên âm hay các bạn, các cách phiên âm những cái địa danh hay những cái tên người ra tiếng Hàn thì các bạn cũng cần phải biết để khi nói về lịch sử thì các bạn sẽ có thể viết được. Napoleon hay là chúng ta có France hay Sài Gòn là thành phố Hồ Chí Minh bây giờ, đúng không các bạn? 첨냥하였다. Thì những cái từ ngữ như là 공격하다, 첨령하였다, 첨령하였다, chúng ta có 공략하여, chúng ta có 식민지가 되었다. Đây là một cái đoạn ngắn mà nói về cái quá trình của nước Việt Nam chúng ta bị đô hộ bởi thực dân Pháp như thế nào. Và suốt đến 제2차 세계대전, đến thời kỳ đến đại chiến thế giới lần thứ 2 thì chúng ta đã bị France dưới cái sự đô hộ của Pháp 통치하였다. Thì đây là những cái từ ngữ về lịch sử, về số phận của đất nước mà chúng ta có thể kể lại, có thể nói về lịch sử của đất nước mình. Các bạn vận dụng những cái từ ngữ liên quan đến lịch sử như vậy nhé các bạn, và chúng ta có thể vận dụng vào các cái phần viết giới thiệu về đất nước hay giới thiệu về những cái sự kiện lịch sử của đất nước nữa. 네, 첫 번째 문법 보시겠습니다. 무엇, 니은, 는, 다는 점에서 라는 문법인데요. 이 문법에서는 이 앞에 부분, 뭐뭐뭐 한다, 이 부분에는 어떤 것에 대한 특성을 먼저 이야기해줘요. 일단 특성이라고 써볼게요. 자, 이런 특성이 있어서 그 다음에 이 뒤에 부분에서는 이런 점에서 어떻다라는 그 사실에 대한 평가를 이야기한다든지 아니면은 어떤 결론들을 이야기해 줍니다. 무슨 말인지 잘 느낌이 안 오시죠? 예문부터 먼저 보겠습니다. 자, 이 수술법은 수술 후에도 외관상 흉터가 남지 않는다는 점에서 여성들에게 인기가 많다. 앞에 부분, 그렇죠? 수술법은요, 수술 후에도 외관상 하면은 겉으로 보기에는 흉터, 어떤 상처 뒤에 남은 자국들을 흉터라고 하죠. 남지 않는다는 점에서 그래서 이런 특성들이 있어요. 이 수술법에는. 그 결과로 여성들에게 인기가 많다. 자, 이런 평가를 받고 있거나 이런 결론이 나왔다라는 뜻으로 쓰이고 있어요. 자, 다른 것도 한번 볼게요.
보실까요? 한글은 독창적이고 과학적인 문자 체계를 갖고 있다는 점에서 여기까지 특성을 얘기했죠. 한글의 특성. 그래서 여러 언어학자들로 하여금 높은 평가를 받고 있다. 그래서 뒤에는 어떤 평가를 받았다는 이야기를 쓰고 있네요. 자, 여기서 보시면 앞에 이런 특성이 있어서 뒤에 어떻다라는 말이 나오는데 보통 누구누구에게 어떻다라는 말이 나오거나 여러 언어학자들로 하여금 이것도 마찬가지죠. 여러 언어학자들에게 높은 평가를 받고 있다 해서 뒤에 어떤 사람이 나오게 되면은 에게라든지 하여금이라는 말이 나올 때 좀 자연스럽습니다. 자, 그러면 뒤쪽에서 다른 예문도 한번 보실게요. 자, 창덕궁은 조선시대의 궁궐로서 무엇보다 그 원형이 거의 그대로 남아있다는 점에서 창덕궁은요, 조선시대에 왕이 살았던 궁의 이름이에요. 그런데 한국에서는 뭐 전쟁도 있었고 또 세월이 많이 지났기 때문에 훼손된 건축물들이 많이 있거든요. 그런데 이 궁은 그 원형이 그대로 남아있다는 그런 특성이 있어요. 그 점에서 어때요? 뒤에 어떤 평가, 가치를 이야기해주고 있네요. 문화유산으로서의 가치가 매우 크다. 이렇게 얘기해주고 있습니다. 자, 그러면은 요 문법에 대한 연습 흐엉센 선생님과 함께 해보시기 바랍니다. Bây giờ sang phần văn phạm. Thì mẫu văn phạm đầu tiên các bạn đã được nghe giảng như thế nào rồi? Đó là mẫu văn phạm gì hả các bạn? Với nghĩa như thế nào? Đúng rồi, đó là một mẫu văn phạm mà chúng ta nói về một cái nguyên nhân ở một cái điểm gì đó, bởi một cái điểm gì đó, hay bởi một cái đặc trưng, hay bởi một cái đặc tính nào đó, cho nên là dẫn đến một cái kết quả. Vậy thì với một động từ hay tính từ cộng với niên hoặc là ninh, thà, ninh, cho, mè, so, chúng ta có một câu ví dụ. Các bạn thử làm sao là tiếng Việt khó với người Hàn. Người ta hỏi mình tiếng Việt có khó không? Rất nhiều người Hàn hỏi các bạn như vậy đúng không ạ? 베트남어는 어려워. Như vậy thì các bạn sẽ trả lời như thế nào? Tiếng Việt khó với người Hàn ở điểm, có nghĩa là ở cái điểm nó có 6 cái dấu, 6 cái thanh điệu thì khó với người Hàn. Vậy thì 6 thanh điệu là gì các bạn? 육개의 성조, hoặc là chúng ta nói là 육성, được không các bạn? Đó. 베트남어는 베트남어는 6개의 성조를 갖췄다는 점에서 한국인에게 어려운 언어이다. Đây là một cái ngôn ngữ khó với người Hàn, bởi vì cái lý do rằng là 갖췄다는 점에서 có đến 6 cái dấu. Đó là một cái câu ví dụ. Các bạn hiểu rồi phải không ạ? Vậy thì chúng ta sẽ sang một cái câu ví dụ khác nữa. Bởi vì điểm có nhiều từ vựng gốc Hán nên với người Việt Nam tiếng Hàn là một ngôn ngữ dễ học từ vựng. Thì cái câu chúng ta đưa ra đây là gì? Thay đối lại với tiếng Việt thì tiếng Hàn đối với người Việt như thế nào? Chúng ta nói là cái điểm chúng ta nêu ra là bởi vì cái lý do là có nhiều từ vựng gốc Hán. Nhiều từ gốc Hán là gì các bạn? 한자 어휘가 많다. 많다 là tính từ, cho nên là chúng ta dùng 많다는 점에서 베트남 사람들에게 비교적 어휘 학습이 쉬운 언어이다. Được không các bạn? Nghĩa là ở cái điểm bởi vì tiếng Hàn Quốc có nhiều cái từ gốc Hán, cho nên là nó là một ngôn ngữ dễ học từ vựng đối với người Việt Nam. Chúng ta ứng dụng cái mẫu câu này vào và chúng ta có thể làm được nhiều cái câu mà chúng ta có ở một cái điểm nào đó đưa ra một cái nguyên nhân. Một nội dung nữa, chúng ta có cái tình huống như thế này. 이 논문에서는 문제 제기 là gì các bạn? Đưa ra vấn đề, đúng không? Trong phần đọc thì chúng ta hay tìm cái phần 문제 제기 đó. 그치는 것이 아니라 현장에서 활용할 수 있는 해결 방안은 방안 thì thế nào các bạn? 방안을
cũng có thể dùng chữ 제시하다, 구체적으로 제시했다. Chúng ta dùng nhiều lần cái chữ 제시, các bạn có thể thấy được là đưa ra cái vấn đề gì đó. Thì ở cái luận văn này thì bởi vì nó đưa ra được một cái phương án giải quyết cụ thể, cho nên là nó có giá trị hay là nó được đánh giá cao. Thì các bạn có thể vận dụng để nói thành một cái câu như là bởi vì cái điểm gì đó, 이 논문에서는 문제 제기의 끝이는 것이 아니라 현장에서 활용할 수 있는 해결 방안은 구체적으로 제시했다는 점에서 높은 평가를 받았다. Lý do nó được đánh giá cao là gì? Đó là nó có thể đưa ra một cái phương án giải quyết mà có thể vận dụng được một cách cụ thể. Như vậy thì đây là cái lý do, và cái lý do này được dùng với mẫu câu này. Chúng ta sẽ sang mẫu câu thứ hai và các bạn sẽ gặp lại cô Căng để nghe giải thích trước khi chúng ta gặp lại để làm phần luyện tập. 네, 두 번째 문법, 무엇으로 말미암아를 함께 보겠습니다. 자, 먼저 우리 교재 182쪽에 있는 예문부터 함께 볼게요. 그 나라는 잦은 내전으로 말미암아 국토에, 여기 어떻게 읽을까요? 3분의 2 이렇게 읽습니다. 3분의 2 이상이 황폐화되었고 사용할 수 없게 됐다는 말이죠. 인구의 3분의 1 이상이 난민 신세가 되었다. 난민이라는 것은 예전에도 나왔을 것 같은데 어떤 그 자연재해라든지 아니면 전쟁 등으로 인해서 집을 잃고 다른 곳으로 가야 하는 사람들을 이야기합니다. 자, 내전은 그 국가 내에서 일어나는 전쟁을 이야기하죠. 그래서 말미암아 국토에 이렇게 됐고 이런 결과가 나왔다라고 하는데 여러분 어떤 뜻일까요? 비슷한 말이 있었던 것 같은데요. 다른 말로 바꿔본다면 그 나라는 잦은 내전, 어떤 말이 있을까요? 때문에? 네, 이런 말 쉽게는 때문에. 그런데 뒤에 나오는 결과가 그렇게 좋은 건 아니에요. 이럴 때 사용하는 문법도 하나 있었는데, 그죠? 무엇으로 인해서, 아니면 뭐 무엇으로. 자, 이런 거 배운 기억이 나실 거예요. 똑같습니다. 똑같이 쓸 수 있어요. 근데 무엇으로 말미암아는 조금 더 이렇게 문어체적인 표현이 조금 더 강해요. 그러니까 발표라든지 아니면 쓰기에서 좀 더 많이 쓸 수 있겠습니다. 자, 그럼 다른 예문도 한번 볼게요. 자, 그는 대통령 취임 후 자유주의적인 여러 개혁을 시도했으나 정계의 부패로 말미암아 인기를 잃고 말았다라는 말이 나오네요. 정계는 배웠죠? 정치세계를 이야기하죠. 부패는 뭘까요? 정치세계가 굉장히 썩고 타락했다는 뜻이에요. 이것으로 인해서 부패로 말미암아 인기를 잃고 말았다라고 나와 있습니다. 자, 보통 이 앞에 오는 말은 거의 명사형이 오겠죠? 자, 그렇게 어렵지 않은 문법이니까요. 설명은 여기까지 하고 흐엉센 선생님과 함께 연습해 보시기 바랍니다. Mẫu văn phạm thứ nhất và bây giờ là mẫu văn phạm thứ hai. Các bạn xem này, chúng ta có một mẫu văn phạm đó là 으로 말미암아. Trước đây sẽ là một cái danh từ. Vậy thì cái mẫu câu này được dùng như thế nào? Các bạn sẽ thấy đây là một cái mẫu câu mà nó chỉ ra một cái nguyên nhân. Có quá nhiều mẫu câu chỉ ra nguyên nhân trong cái câu quan hệ nhân quả, phải không các bạn? Nguyên nhân và kết quả. Vậy thì vấn đề là chúng ta sẽ biết được nhiều cái mẫu câu để chúng ta có thể vận dụng được đa dạng, cũng như là khi chúng ta nghe thì chúng ta có thể hiểu được, chúng ta đọc thì chúng ta có thể hiểu được nghĩa của những cái mẫu câu này. Thực ra thì mẫu câu này không có được dùng nhiều lắm trong văn nói, và nó có một tí sắc thái là nó hơi cổ. Cho nên là các bạn học và chúng ta biết để chúng ta có thể hiểu. Trước nhất là hiểu 가정 교육의 소홀. 소홀 là gì các bạn? 가정 교육의 소홀. 소홀 là một sự sao lãng, một sự xem nhẹ. 청소년들의 이탈이 늘고 있다. 이탈 là gì các bạn? 이탈 có nghĩa là cái về vấn đề đạo đức hay vấn đề nhân phẩm mà nó bị lệch lạc, nó bị đi sai đường các bạn ha. Thì vì cái vấn đề sao lãng về giáo dục gia đình, vì xem nhẹ giáo dục gia đình cho nên là 청소년들의 이탈이 늘고 있다. Đây là một cái nguyên nhân. Thì các bạn có thể thấy 으로 말미암아 này sẽ có những cái cấu trúc mà có cái nghĩa khá là giống. Đó là các bạn có thể thấy nó là chúng ta có 때문에
chúng ta có 때문에. Hoặc là các bạn có một mẫu câu nữa là chúng ta có hoặc là không có 로, in, hè. Còn cái gì nữa các bạn? Chúng ta còn một mẫu câu nữa phải không? Các bạn có mẫu câu là rất là đơn giản, vẫn có thể diễn đạt được. Rất là đơn giản, các bạn vẫn có thể diễn đạt được cái nguyên nhân. Đây là những cái mẫu câu mà các bạn có thể dùng tương tự hoặc có thể thay thế cho mẫu câu 말미암아. Vậy thì chúng ta sẽ nối hai cái câu chúng ta có trong cái tình huống này lại. Thì các bạn sẽ có câu như thế nào ạ? 가정교육의 소홀로 말미암아. 소홀로 말미암아 청소년들의 이탈이 늘고 있다. Bởi vì cái sự sao lãng của giáo dục gia đình cho nên là cái sự xuống cấp hay cái sự lệch lạc của cái tuổi trẻ, trong 소년 của các bạn tuổi trẻ thì càng ngày càng tăng cao. Đó là cái nội dung mà chúng ta có thể thấy cái cấu trúc 말미암아 được dùng như thế nào. Một câu nữa các bạn xem đây, vì sự không quan tâm của xã hội. Không quan tâm là gì các bạn? 무관심, được không? Không quan tâm của xã hội mà tầng lớp khó khăn về kinh tế bị bỏ quên đang ngày càng tăng lên. Tầng lớp khó khăn về kinh tế là cái gì bạn? Cái gì các bạn? 경제적. Chúng ta có 경제적인 어려움은 겪고 있는 소외계층. 소외계층, 무관심. Có các cái từ khóa như thế thì các bạn sẽ dùng những từ khóa này để viết lại cái câu tiếng Hàn bằng cách sử dụng cái cấu trúc mang cái tính nhân họa này các bạn nhé. Thì câu của chúng ta sẽ có được là gì các bạn? Chúng ta có một câu đó là 사회 무관심으로. Đúng ra các bạn có thể chỉ dùng euro thôi, được không các bạn? Các bạn chỉ dùng euro thôi thì cũng giải thích được cái nghĩa là bởi vì. Nhưng mà mẫu câu của chúng ta là 사회 무관심으로 말미암아 경제적인 어려움을 겪고 있는 소외계층이 갈수록 증가하고 있다. 증가하다 là đang tăng lên, 늘고 있다. Được không các bạn? Vậy thì với cái cấu trúc như thế này chúng ta làm giàu thêm cái vốn ngữ pháp của mình. Một mẫu câu nữa có thể nói về nguyên nhân và kết quả. Và sau đó các bạn sẽ cố vấn để vận dụng vào trong cái phần văn viết sau đây. 183쪽의 말하기를 보겠습니다. 먼저 활용 문장부터 살펴볼게요. 자, 오늘은 경복궁 긍정전이라는 건축물에 대해서 이야기를 하고 있는데요. 자, 이것은 옛날 왕이 살았던 궁궐 안에 있는 건축물 중에 하나예요. 그래서 그 조선시대 건축물을 대표하는 건축물인데요. 자세히 살펴보면 서울의 경복궁 내에 있는 건축물이고 역사적인 의미는 조선을 대표하는 궁궐이라고 합니다. 그래서 역사적 사실을 보면은 1395년에 짓기 시작해서 1년 만에 완공, 공사를 다 마친 거예요. 했지만 불이 났어요. 또 전쟁이 있었어요. 화재와 전쟁으로 모습을 완전히 잃어버렸는데 최근에 들어 다시 복원됐다. 원형을 다시 새롭게 찾았다라는 것을 복원됐다라고 합니다. 자, 우리가 오늘 배운 문법들 무엇무엇으로 말미암아 그리고 그 앞에 뭐뭐 한다는 점에서 어디에 들어가면 좋을까요? 자, 역사적 의미가 나와 있죠. 그래서 이런 의미가 있어서 어떻다라는 사실과 또는 이쪽에서 모습을 완전히 잃어버린 일이 있었어요. 무엇 때문에? 화재와 전쟁으로 말미암아 이쪽에 들어가면 되겠네요. 그러면 대화문 한번 들어보시기 바랍니다. 경복궁 근정전은 어떤 건축물인가요? 경복궁 근정전은 서울의 경복궁 내에 있는 건축물로서 조선을 대표하는 궁궐이라는 점에서 의미가 있는 건축물이에요. 경복궁 근정전에 대해 좀 더 자세히 설명해 주세요. 경복궁 근정전은 1395년에 짓기 시작해서 1년 만에 완공했지만 화재와 전쟁으로 말미암아 모습을 완전히 잃어버렸었어요. 하지만 최근에 들어 다시 복원됐어요. 네, 문법과 표현이 어디에서 사용되었는지 잘 들어보셨나요? 그러면 대화문 한번 살펴볼게요. 경복궁 근정전은 어떤 건축물인가요? 물어보니까
경복궁의 근정전은 서울의 경복궁 내에 있는 건축물로서 어떤 위치를 얘기해주는 문법이었죠. 조선을 대표하는 궁궐이라는 점에서 의미가 있었죠. 그래서 의미가 있는 건축물이에요. 했습니다. 그래서 경복궁 근정전에 대해서 좀 더 자세히 설명해 주세요 하니까 역사적 사실을 이야기하는데 1395년에 짓기 시작해서 완공했지만 1년 만에 완공했지만은 화재와 전쟁 이 부분 있죠. 으로 말미암아 모습을 완전히 잃어버렸어요. 계속 하지만 최근에 들어서 다시 복원됐어요. 이렇게 해서 대화문이 완성되었네요. 자, 이 대화문 다시 한번 들어보시기 바랍니다. 경복궁 근정전은 어떤 건축물인가요? 경복궁 근정전은 서울의 경복궁 내에 있는 건축물로서 조선을 대표하는 궁궐이라는 점에서 의미가 있는 건축물이에요. 경복궁 근정전에 대해 좀 더 자세히 설명해 주세요. 경복궁 근정전은 1395년에 짓기 시작해서 1년 만에 완공했지만 화재와 전쟁으로 말미암아 모습을 완전히 잃어버렸었어요. 하지만 최근에 들어 다시 복원됐어요. 네, 잘 들어보셨습니까? 계속해서 연습 문제 1번 같이 한번 보도록 하겠습니다. 자, 활용 문장 보시면은 고조선에 대해서 설명하고 있는데요. 자, 고조선은 나라의 이름이었어요. 한국의 그 기원전 2333년에 당군이라는 분이 세운 한국의 첫 나라예요. 그래서 한반도 최초의 국가라고 나와 있네요. 이런 의미가 있고요. 역사적인 사실로는 한국인들이 시조로 여기는, 그러니까 조상의 제일 처음이란 말이에요. 시조로 여기는 당군이 청동기 문화를 바탕으로 세운 나라였고, 근데 중국의 한나라와의 전쟁과 또 기원전 108년에 이 고조선의 수도에서 일어난 내분으로, 그러니까 그 안에서 일어난 분쟁을 내분이라고 해요. 그리고 멸망했습니다. 이런 내용들이 있습니다. 우리 어떻게 대화문 만들었는지 한번 같이 보겠습니다. 자, A가 말하네요. 무엇은 어떤 무엇인가요? 어떻게 얘기할까요? 고조선은 어떤 나라인가요? 물어봤겠죠. 그래서 고조선은요, 무엇이에요? 무엇로서 또 위치를 설명해 주는데, 설명해서 기원전 이 부분 나오면 되겠죠? 당군이 세운 나라로서 뭐뭐라는 점에서 오늘 배운 표현, 자, 명사가 나오니까요, 다는 아니고요, 뭐뭐라는이 나왔습니다. 명사 어떤 게 나올까요? 그죠? 한반도 최초의 국가라는 점에서 의미가 있는 나라예요. 이렇게 되겠죠. 자, 그리고 더 설명해 달라는 말을 합니다. 고조선에 대해서 좀 더 자세히 설명해 주세요. 하니까 고조선은 어떤 설명 나오면 될까요? 이쪽 부분 나오면 되겠죠. 한국인들이 시조로 여기는 당군이 청동기 문화를 바탕으로 세운 나라예요. 그런데 무엇으로 말미암아? 그죠? 한나라와의 전쟁과 내분으로 말미암아 그다음 어떻게 됐나요? 망했어요. 멸망이라고 합니다. 멸망했어요. 이렇게 되겠네요. 자, 그러면은 지금 대화문 여러분과 함께 얘기해 보도록 하겠습니다. 한번 지우고 얘기해 볼까요, 우리? 네. 자, 그러면은 여러분이 A 하시면 제가 B 해볼게요. 시작하겠습니다. 자, 네, 고조선은요, 기원전 2333년에 당군이 세운 나라로서 한반도 최초의 국가라는 점에서 의미가 있는 나라예요. 그렇죠? 네, 고조선은 한국인들이 시조로 여기는 당군이 청동기 문화를 바탕으로 세운 나라예요. 한나라와의 전쟁과 기원전 108년에 수도에서 일어난 내분으로 말미암아 멸망했어요. 잘 만들어 보셨나요? 그러면 다른 연습 문제들도 여러분 대화문을 만들어서 연습해 보시기 바랍니다. 예, 여러분 강 선생님과 말하기를 재미있게 잘하셨어요. 이제 읽기 시간입니다. Chúng ta sẽ đến phần đọc các bạn nhé. Thì liên quan tới lịch sử, khi nói về lịch sử thì chúng ta sẽ có những cái nội dung liên quan đến quá trình xây dựng nước,
giữ nước và cái sự phồn thịnh của đất nước đó. Như vậy thì chúng ta có một cái khái niệm đó là 국경일, những cái ngày vui của đất nước, những cái ngày mà chúng ta thường gọi là những ngày lễ Tết, ngày được nghỉ đấy, thì nó sẽ thể hiện gì qua những ngày đó. Thì đó cũng là một cái nét mà chúng ta nhìn thấy được lịch sử của một đất nước. Vậy thì chúng ta sẽ đọc bài này vẫn theo cái cấu trúc mà chúng ta đã từng đọc. Trước đây các bạn đã đọc một loại văn gọi là 주장하는 글, là cái loại văn mà đưa ra một cái chủ trương, một cái ý kiến của mình. Thì hôm nay chúng ta chúng ta sẽ làm quen với một cái loại văn khác, đó là 설명하는 글, một cái loại văn gọi là văn giải thích, một loại văn giới thiệu các bạn ha. 설명 là giải thích, nhưng mà nội dung sẽ là đưa ra một vấn đề gì đó và giải thích về vấn đề đó các bạn ha. Các 나라의 국경일을 살펴보면, nếu mà nhìn vào những cái ngày lễ Tết, những cái dịp nghỉ, những cái dịp ngày Quốc khánh của một đất nước á, thì 그 나라의 역사를 엿볼 수 있다. 엿보다 là thế nào các bạn? Có thể là có thể nhìn thấy, có thể ngó thấy được. Ở một góc nào đó chúng ta có thể ngó thấy được những cái lịch sử của đất nước đó, thông qua 국경일. Vậy thì 한국의 국경일 역시 마찬가지다. Và những cái ngày 국경, những ngày Quốc khánh của Hàn Quốc thì cũng như vậy, có nghĩa là thông qua đó chúng ta cũng thấy được lịch sử của đất nước Hàn Quốc. Vậy thì chúng ta xem này, 한국 정부가 정한 국경일은, những cái ngày mà được quy định, những cái ngày nghỉ được quy định bởi chính phủ Hàn Quốc là, ở đây sẽ có một sự liệt kê các bạn ha. Thì trong loại hình văn 설명하는 글 thì thường nó dùng cái cấu trúc là liệt kê và giải thích và cung cấp thông tin. 정보를 제공하고 설명하고 또 어떤 정보를 나열하다. Liệt kê ra những cái thông tin. Thì đây chúng ta có 삼일절, 제헌절, 광복절, 그리고 개천절, 한글날, và chúng ta có đây là 모두 5개인데 một sự chuyển ý sang là 그중, 이중 가장 오래된 역사. Nhưng mà trong 5 cái ngày đó thì cái ngày mà có cái lịch sử lâu đời nhất là gì hả các bạn? 오래된 역사와 관련된 국경일은, ngày mà có liên quan đến cái lịch sử lâu đời nhất đó là 국경일. Đó là cái ngày mà có cái ngày nghỉ mà có liên quan tới cái lịch sử lâu đời nhất, đó là gì? 개천절. 개천절 là ngày, chúng ta coi coi, chúng ta có một cái khái niệm ở Việt Nam chúng ta gọi ngày Quốc khánh. Chúng ta có ngày 2 tháng 9 là ngày Quốc khánh phải không các bạn? Nhưng mà thật ra thì chữ 국경 đây là Quốc khánh là ngày vui, 국경일 là ngày vui của đất nước. Cho nên là ở đây cái khái niệm này được dùng chung cho tất cả những ngày này. Vậy thì 개천절이 어떻게? 개천절은 기원전. Bây giờ thì sẽ nói về cái ngày gọi là 개천절 này. Và chúng ta sẽ thấy đây là cái gì liên quan tới 단군이 고조선 세운 날. Rồi vì thế cho nên gọi là 개천이라는 말은 하늘이 열린다. 하늘이 열린다라는 뜻이다. Cho nên là vì đó là cái ngày mà liên quan tới cả cái Hân Quốc sinh hoa và có Thanh Quân, và cái ngày đó là cái ngày mà giống như là ngày khai thiên lập địa vậy các bạn, 개천. Và tiếp theo là gì? Cứ như thế lần lượt thì chúng ta sẽ được giới thiệu những cái ngày trong 5 ngày được nhà nước, được chính phủ Hàn Quốc quy định, đó là 국경일. Ngày thứ hai, 그 다음으로 오랜 역사를 가진 한글날. 한글날 đó là vào năm 1446, ai đã sáng tác ra chữ Hàn hả các bạn? Bảng chữ cái tiếng Hàn đó là 세종대왕. 세종대왕이 한글을 반보한 것을, đã sáng tác ra cái bộ chữ cái tiếng Hàn. Và để kỷ niệm cái ngày đó thì cái ngày mà công bố cái bộ chữ cái tiếng Hàn đó thì được gọi là ngày 한글날. 그리고 và sau đó là gì các bạn? 삼일절과
Khoangbookjeol và Cheonjeol. Đó là 3 ngày còn lại. Thì thay vì giới thiệu 2 cái ngày quan trọng trước với cái lịch sử lâu đời nhất thì chúng ta đã có 2 ngày rồi, và phần còn lại là 3 cái ngày này. Thì sau khi giới thiệu như thế này, 한국의 근대사와 관련된 국경일, ở cái phần từ vựng các bạn đã học rồi, 근대사, được không các bạn? Lịch sử cận đại. Vậy thì với cái lịch sử cận đại này liên quan tới 3 cái ngày còn lại, đó là 삼일절 và gì nữa các bạn? Khoangbookjeol, và cuối cùng là chúng ta có Khoangbookjeol là ngày gì các bạn? Kỷ niệm là độc lập, giải phóng ra khỏi cái ách thống trị của Nhật Bản vào năm 1945, phải không ạ? Và cái ngày, còn một ngày nữa, Machimakuro. Ở đây các bạn thấy yếu tố chuyển ý đây. Machimakuro Cheonjeol vào năm 1948. 대한민국 헌법. 헌법 là gì các bạn? Đây là ngày lập ra hiến pháp của nước Đại Hàn Dân Quốc, phải không các bạn? 제정하여 공포한 것을 기념하는 날이다. Đó là cái ngày kỷ niệm cái thành lập ra hiến pháp của Hàn Quốc. Vậy thì chúng ta đã xem qua một cái đoạn văn với cái cấu trúc, với cái chức năng là giải thích, giới thiệu cho chúng ta các cái ngày nghỉ, các cái ngày vui, các cái ngày được quy định là ngày nghỉ của Hàn Quốc. Vậy thì với cấu trúc này, các bạn sẽ có một dạng văn là 설명하는 글, và các bạn sẽ ứng dụng một cái cấu trúc như thế. Các bạn có thể nói về những ngày nghỉ của Việt Nam. Những ngày nghỉ của Việt Nam thì chúng ta có những ngày gì các bạn? 베트남의 국경일, 어떤 날이 있는지 한번 글로 써보시기를 바랍니다. 이 다음에는 강 선생님과 같이 하는 시간입니다. 네, 쓰기 연습 시간입니다. 오늘 쓰기에서는 대한민국 개관에 대한 글쓰기를 보고 베트남의 개관에 대한 글쓰기 연습을 해보려고 하는데요. 자, 먼저 개관이라는 것은 앞에도 잠깐 설명했는데 전체를 대강 살펴본다는 뜻이에요. 그러니까 어떤 대한민국 역사 개관이라든지 베트남 개관이라든지 이렇게 사용할 수가 있겠습니다. 자, 우리 글의 구성을 한번 볼게요. 여기에서는 공식 명칭과 수립을 먼저 이야기해 주네요. 대한민국의 공식 명칭은 무엇이고 또 수립은 뭘까요? 정부라든지 제도가 처음 만들어진다라는 것을 수립이라고 얘기를 해요. 그래서 어떻게 만들어졌다. 예를 들면은 뭐 통일 국가의 수립이라든지 뭐 어떤 정권의 수립이라든지 이렇게 사용할 수가 있습니다. 자, 그리고 두 번째로는 그 대한민국이란 나라의 지리적인 특징을 이야기하고 있어요. 다음에는 민족은 어떤 민족이다 특징을 이야기해주고 마지막으로 역사 문화적 특징을 이야기하면서 마무리를 했네요. 자, 그러면은 만들어진 글을 보면서 같이 이야기해 보도록 하겠습니다. 자, 첫 번째 공식 명칭과 수립에는 이런 표현을 쓸 수가 있는데요. 앞에서도 잠깐 이야기했었는데 우리 말하기에서도 나왔었죠. 어떤 위치라든지 지위를 이야기해 줄 때 특히 설명하는 글에 많이 나오는 표현인데 무엇으로서 라는 표현을 써줄 수가 있어요. 자, 보시면 한국의 공식 명칭은 대한민국으로서 1947년 8월 15일에 수립되었다. 자, 간단한 문장으로 얘기했네요. 그리고 지리적인 특징 볼게요. 자, 무엇은 무엇에 달한다 라는 표현을 해줬는데 어디에 쓰였느냐면은 우리가 면적을 이야기할 때 얘기를 하고 있어요. 그래서 한국이 어디에 위치하고 있는지 아시아 대륙 동쪽 끝에 위치하며 그죠? 또 한국이 위치한 반도를 한반도라고 말해요. 그런데 한반도 주변에는 3,200여 개의 섬이 있으며 문장이 굉장히 길어요. 잠깐 잘라볼게요. 끝에 위치하며 자를 수가 있겠죠? 그리고 또 한국이 위치한 반도를 한반도라고 이르는데 여기서 한번 잘라줄 수 있고요. 한반도 주변에는 3,200여 개의 섬이 있으며 또 있네요. 그리고 또 대한민국 면적은 이만큼에 달한다 했는데 11만 210 그리고 여기 어떻게 읽을까요? 여기 위에 면적을 이야기할 때 2라는 숫자 있어서 제곱킬로미터라고 읽어요. 여기 2를 우리가 제곱이라고 그래서 제곱킬로미터 앞에 얘기해 줍니다. 그래서 우리 뭐 수량이라든지 어떤 양이 어느 정도까지 됐다라고 할 때 이 표현 써주시죠. 무엇에 달한다. 한국은 전 국토의 70%가 산이고요.
지리적인 특징이겠죠? 그리고 이제 기후도 얘기해주고 있네요. 온대성 기후로 사계절이 뚜렷하다라고 설명해 주었습니다. 자, 계속해서 세 번째는 민족적 특징을 이야기하고 있는데, 자, 특징으로는 무엇 한다는 것을 꼽는다. 예로 들어서 이야기할 수 있다라는 뜻이에요. 자, 한국의 인구는, 그래서 인구 얘기해주고 있고요. 자, 그 다음에 민족에 대한 것들, 한민족으로 이루어져 있어요. 자, 그리고 이들이 사용하는 언어도 얘기해주네요. 한국어를 모두 사용하고 있고, 또 문자, 우리 배웠었죠? 한글 사용하고요. 그다음에 주식을 무엇으로 한다? 베트남과 똑같죠? 쌀을 주식으로 하고요. 김치와 같은 매운 음식을 즐겨 먹는다까지 해서 민족이 무엇을 먹으며 어떤 언어를 사용하며 하는 것까지 이곳에 다 설명해 줄 수 있습니다. 자, 그리고 한민족 특징으로는 또 벼농사를 중심으로 하는 농경 문화의 영향으로 부지런하고 인정이 많고 인내심 강하고 단결을 잘한다는 것을 꼽는다라고 해서 오늘의 표현 뭐뭐뭐 이러이러한 것들을 선택해서 예를 들어서 얘기할 수 있습니다. 자, 그래서 이쪽에서는 또 민족이 가지는 민족적 특징을 이야기해주고 있네요. 자, 계속해서 다음은 역사 문화적 특징을 쓰고 있는데요. 자, 사용한 표현으로는 무엇의 영향으로 무엇을 매우 중시한다, 중요하게 생각한다 이 표현을 쓰고 있어요. 자, 글을 보시면 당군이 기원전 2333년에 세운 고조선에서부터 오늘날 대한민국에 이르기까지 5000년의 굉장히 오래된 역사, 유구한 역사를 가지고 있다. 그 다음에 이제 종교적으로는 샤머니즘과 불교, 유교, 기독교 등의 영향을 골고루 받았는데 가장 초기 고조선 때는 샤머니즘이 있었어요. 그 다음에 이제 역사적으로 계속 불교, 그 다음에 조선시대는 유교, 그 다음에 현대에 들어와서는 기독교 이렇게 영향을 받아왔는데, 자, 이 중에 한국인들의 사고방식에 가장 넓게 그리고 또 깊숙이 스며들어 있는 사상은 예의와 충효 사상을 매우 중요시하는 유교라고 할 수 있으며, 문장이 굉장히 긴데요. 여기 사상에 대해서 설명하고 있죠. 깊숙이 스며들어 있는 사상은 어떤 거냐면은 유교예요. 유교라고 할 수 있으며, 그래서 끊어줍니다. 유교를 설명하는 말이 앞에 있는 거예요. 예의와 충효 사상을 중요시하는 유교. 근데 그 영향으로, 그가 유교겠죠? 유교의 영향으로 예의와 충효 사상을 매우 중시한다라고 했습니다. 그래서 이 표현을 이곳에 사용하고 있네요. 자, 그러면 오늘 대한민국 괴가는 여기까지 우리가 써보도록 하겠고요. 그 다음에 여러분 이런 표현들과 구성을 바탕으로 해서 베트남의 괴관을 여러분이 한번 써보시기 바랍니다. 여러분 쓰기까지 잘 배워보셨나요? 오늘은 우리가 전쟁 시대 역사에 관련된 어휘들을 공부했고요. 또 문법으로는 무엇 하는 점에서와 또 무엇으로 말미암아를 같이 공부해 보았습니다. 근데 강 선생님, 그 한국은 영어로 왜 코리아라고 부르나요? 네. 한국의 공식 명칭은 대한민국이고요. 근데 영어의 이름은 흔히 코리아라고 하죠. 이 코리아라는 이름의 유래에 대해서도 역사적인 이야기가 있는데요. 자세한 것은 여러분 교재 195쪽에 그 문화에서 읽어보시기 바랍니다. 네, 읽어보겠습니다. 그럼 저희가 다음 시간에 뵙겠습니다. 안녕히 계세요.